Các bạn ơi, tình hình lúc này căng đét rồi đấy. Mọi người đang bị mắc kẹt trong hang động, bên dưới có thứ gì đó cực kỳ nguy hiểm sắp thức tỉnh. Nếu không thoát ra ngay, tất cả sẽ chết hết. Thế là lúc này, đám võ đế từ các thế lực lớn đều phát điên lên rồi. Ai cũng đốt cháy nội lực, không giữ lại chút nào, điên cuồng lao ra ngoài. Tại sao? Bởi vì mọi người đều biết rằng nếu không chạy kịp, khi thứ dưới đảo tinh thạch tỉnh dậy, chết hết không còn ai sống sót. Kim thân Vũ Hoàng này, ông ấy mạnh thật đấy. Ông lấy hết máu tinh túy ra để kích hoạt tấm bùa vàng trên đầu. Tấm bùa biến thành luồng ánh sáng vàng chói lòa, mang theo khí thế cổ xưa đầy sát khí, chém thẳng về phía trước. Lúc này Kim thân Vũ Hoàng mới vỡ lẽ ra rằng tấm bùa này mạnh hơn ông tưởng nhiều, chỉ có sau khi đột phá võ đế mới khai phá được hết sức mạnh thực sự của nó. Nhưng mà giờ không phải lúc mừng đâu nhé, sống còn mới là vấn đề. Không chỉ riêng Kim thân Vũ Hoàng, các cao thủ khác như Huyền Ảnh Võ Hoàng, Cổ Thương Võ Hoàng, Phí Lão, Long Chấn Thiên đều bùng nổ hết sức mạnh. Thậm chí Long Chấn Thiên còn từ bỏ ý định giết Tần Trần để cướp trái cây quy tắc, vì biết rằng nếu không chạy ngay, sau này chẳng còn cơ hội nào cả. Hơn 10 vị võ đế cùng đốt cháy nội lực, toàn bộ hang động rung chuyển dữ dội. Các bạn biết không, nơi này là Dị Ma Đại Lục, không gian siêu bền vững, nhưng lúc này vẫn rung lắc như sắp sập. Bên kia, thủ lĩnh Hắc Y Nhân tên Khuê Nhân giận điên lên, hắn ra lệnh cho các thuộc hạ cùng Lục Hạo Nhiên và Hồng Nhan Võ Hoàng phải ngăn bọn họ lại bằng mọi giá. Đây là thời khắc quyết định rồi, nếu để Kim thân Vũ Hoàng thoát được thì kế hoạch tan tành. Hai bên đụng độ dữ dội, ai cũng liều mạng, thậm chí có người đốt cả huyết mạch luôn. Và đây mới là điểm hay. Tần Trần, cậu ta vốn đứng quan sát từ đầu, thấy cơ hội đến rồi. Cậu tự nghĩ, đây là cơ hội duy nhất để chạy thoát đây. Nhưng cậu lại thắc mắc về Đại Hắc Miêu, con mèo đen kia đi đâu mất rồi nhỉ? Lẽ ra nó phải ở đây chứ. Thôi kệ, không thế thì thôi, để sau tính với nó. Tần Trần lập tức truyền tin cho Nguyệt Siêu Luân và Tư Đồ Chân, các ngươi theo ta có cách rời khỏi đây. Nhưng nhớ đi sát ta, và ra ngoài phải chạy ngay lập tức. Hai người nghe xong ngạc nhiên lắm, lúc này ngay cả Kim thân Vũ Hoàng còn không dám chắc thoát được, mà Tần Trần lại tự tin thế. Nhưng nghĩ lại những gì Tần Trần làm trước đó, họ tin tưởng cậu. Lúc này chiến trường hỗn loạn cực độ, mọi người đều phát điên chiến đấu. Tần Trần thừa nhận trong lòng rằng dù rất ghét Kim thân Vũ Hoàng, nhưng tên này làm việc quả quyết, tu vi đáng sợ, nhìn tổng thể rất tốt, là một anh hùng thật sự, mạnh hơn Long Chấn Thiên nhiều lắm. Lúc này, hơn 10 võ đế cùng bùng nổ, uy lực khủng khiếp. Mặc dù Cổ Lạp Tư và hai cao thủ dị ma tộc khác mạnh vô cùng, nhưng trong thời gian ngắn cũng không ngăn được nhiều người như vậy. Nháy mắt thôi, đã có 2 cửu thiên võ đế ngã xuống, còn nhiều võ hoàng yếu hơn thì chết nhiều hơn nữa. Nhưng cũng nhờ đó, Kim thân Vũ Hoàng và mấy người xung phá qua được hàng phòng thủ đầu tiên của Cổ Lạp Tư. Thủ lĩnh Hắc Y Nhân lập tức kích hoạt lệnh bài, tạo ra lớp cấm chế thứ hai chặn trước mặt mọi người. Kim thân Vũ Hoàng không chần chừ, khạc ra 3 ngụm máu tinh túy liên tiếp. Mắt ông đỏ ngầu, mặt mày như điên, tấm bùa vàng tăng sức mạnh vọt lên, chém mạnh vào lớp cấm chế đen trước mặt. Tiếng nổ inh tai, cấm chế rung chuyển dữ dội, sóng lan tràn khắp nơi, nhưng vẫn không vỡ. Kim thân Vũ Hoàng đứng như trời trồng, mặt tái mét. Nếu cấm chế này không phá được, làm sao thoát đây? Hắn gào lên, đốt cả huyết mạch, tấn công lần thứ hai như thể phát cuồng. Thủ lĩnh Hắc Y Nhân thì mừng rỡ khôn xiết. Ông ta nghĩ, ngăn được đòn đầu rồi thì không sợ đòn sau nữa, cứ vây ở đây, chờ các cao thủ dị ma tộc đến giết hết. Nhưng đúng lúc này, Tần Trần, người vẫn âm thầm theo dõi tình hình, bỗng động thủ. Các bạn chú ý nhé, đây mới là phần đỉnh cao. Tần Trần giơ tay lên, Phiên Thiên ấn xuất hiện trên không, to như núi, đập mạnh vào một bên của cấm chế. Tiếng nổ vang dậy, cấm chế rung lắc điên cuồng. Nhưng chưa dừng đâu, Tần Trần tung ra 5 thanh kiếm cùng lúc, mỗi thanh đều chứa sát khí kinh người, bay về 5 điểm khác nhau trên cấm chế. 5 điểm này đều tạo ra sóng gợn, va chạm với nhau. Các bạn thấy không, Tần Trần đang làm gì? Cậu ta tính toán sóng gợn, những sóng gợn lớn nhỏ khác nhau, tốc độ lan khác nhau, va chạm vào nhau tại các điểm khác nhau. Tần Trần chờ đợi thời điểm chính xác khi sóng gợn mạnh nhất va vào nhau, mắt sáng lên, chính là chỗ này. Cậu bày ra thủ ấn, một luồng lực vô hình len vào điểm yếu trong cấm chế. Và đúng lúc đó, đòn tấn công thứ hai của Kim thân Vũ Hoàng cũng rơi xuống. Bùng một tiếng vang lên, cấm chế nổ tung một lỗ lớn, không chỉ trước mặt Kim thân Vũ Hoàng, mà ở nhiều chỗ khác nữa. Tần Trần hét lớn với Tư Đồ Chân và Nguyệt Siêu Luân, xông ra, một đám người lao qua lỗ thủng. Lục Hạo Nhiên và đám dị ma tộc thấy vậy sắc mặt đổi hẳn, vội vã chém tới ngăn cản. Kim thân Vũ Hoàng còn đang ngơ ngác, sao phá được nhỉ? Nhưng tỉnh lại, ông cũng vội xông ra. Thủ lĩnh Hắc Y Nhân tức điên, hắn không tin nổi trước mắt, sao lại thế được? Hắn chắc chắn rằng nếu ngăn được đòn đầu thì tuyệt không thể không ngăn được đòn thứ hai. Nhưng rồi hắn chợt nhận ra, không đúng, có người ở trong bí mật phá hoại cấm chế của ta. Là ai? Hắn quét mắt tìm kiếm, nhưng chưa kịp tìm ra thì, đáng chết dị tộc xú trùng, chết đi cho ta. Kim thân Vũ Hoàng gào lên, ông không chạy ngay, mà kích hoạt tấm bùa vàng, lao thẳng về phía thủ lĩnh Hắc Y Nhân. Không giết được gã này thì không xả được hận. Tấm bùa vàng mang theo uy lực khủng khiếp, chém tới trước mặt Khuê Nhân. Cái bùa này mạnh đến mức cắt nứt không gian, các bạn biết không, ở Dị Ma Đại Lục không gian siêu bền nhưng vẫn bị nứt. Khuê Nhân giận dữ, toàn thân bùng nổ ma khí,
khí lực tăng vọt lên Cửu Thiên Võ Đế, bàn tay phải hắn hóa thành móng vuốt đen muốn bóp nát tấm bùa. Hai bên va chạm điên cuồng, khí sóng quét ngang. Thủ lĩnh Hắc Y Nhân cảm thấy một luồng khí sắc bén xuyên qua ma khí, vào thẳng cơ thể. Hắn hét lên, tấm bùa vàng xuyên qua cánh tay, mang theo máu đen, đâm vào ngực, muốn chém đôi ông ta. Khuê Nhân gào lên, huyết ma chi thân, vô số ánh sáng đỏ bao phủ lấy tấm bùa, giữ chặt lại. Kim Thân Vũ Hoàng lúc này đã dùng hết nội lực, thấy tấm bùa không giết được mà còn bị giữ lại, thì sợ hãi, vội rút về. Khuê Nhân cười dữ tợn, muốn ra tay thì ra tay, muốn rút lui thì rút lui, có dễ vậy không? Hắn bùng nổ, lao thẳng về Kim Thân Vũ Hoàng, mà khí như xúc tu bao vây tứ phía. Hai người đánh nhau dữ dội, mỗi đòn đều tạo ra sóng gió kinh hoàng, người xung quanh khó lại gần. Bên kia, Tần Trần dẫn Nguyệt Siêu Luân và Tư Đồ Chân lao về phía lối thoát. Lục Hạo Nhiên chặn trước, rồi một quyền đánh tới. Tần Trần cười lạnh, đấm trả một quyền, hai quyền va vào nhau trên không. Đúng lúc va chạm, Tần Trần kích hoạt hạt giống ký sinh vàng trong đầu. Lực lượng bí ẩn len vào quyền, xông thẳng vào cơ thể Lục Hạo Nhiên. Lục Hạo Nhiên cảm thấy một luồng khí đáng sợ xông vào người thì lông tóc dựng đứng, phụt một ngụm máu, bay lùi ra ngoài. Hắn hoảng sợ nhìn Tần Trần, hắn là Cửu Thiên Võ Đế mà không địch nổi Tần Trần, một võ hoàng hậu kỳ. Hơn nữa, trong quyền Tần Trần có một loại lực lượng làm hắn sợ từ sâu thẳm nội tâm. Tại sao? Hắn là hậu nhân dị ma tộc, chủng tộc cao quý, sao lại sợ khí tức của một con người nhỏ bé? Hắn không hiểu. Lục Hạo Nhiên gào lên, ngăn bọn họ lại. Hồng Nhan Võ Hoàng nghe thấy, quay đầu nhìn thấy Tần Trần chuẩn bị thoát ra, trong lòng kinh hãi. Một khi có người thoát được, mọi việc Phiêu Miểu Cung làm sẽ bị phơi bày trên toàn đại lục. Quyết không để bọn họ chạy. Ánh mắt lạnh lẽo, Hồng Nhan Võ Hoàng bay tới, kích hoạt Thất Khiếu Linh Lung Cầu, khí lực cuồn cuộn lan tràn, muốn ngăn Tần Trần. Nhưng lúc này, hai bóng người xuất hiện trước mặt nàng, hai cao thủ dị ma tộc cổ đại. Ma Tạp Lạp cười lạnh, "Tiểu nữ oa, mấy tên này giao cho chúng ta, ngươi đi truy sát người khác đi." Hồng Nhan Võ Hoàng cảnh giác. Khô Lâu Đà chủ, toàn thân phủ khói đen không nhìn rõ mặt, cung kính nói, "Kiệt kiệt, Hồng Nhan đại nhân yên tâm, Hiên Viên đế tử đã bị thuộc hạ chém giết rồi, mấy tiểu tử này giao cho chúng ta. Nữ đế đại nhân ra lệnh, thuộc hạ nhất định hoàn thành. Một ngày nào đó, sẽ đem đầu Hiên Viên đại đế tự tay giao cho nữ đế đại nhân." Hồng Nhan Võ Hoàng nghe xong sững người, gã dị ma tộc này nói gì? Hiên Viên đế tử bị hắn giết, còn muốn hoàn thành mệnh lệnh nữ đế, chém giết Hiên Viên đại đế. Nàng không hiểu gì cả, gã này có ý gì? Mình không quen biết hắn, hay là gã dị ma tộc này cũng là thuộc hạ của nữ đế? Đang bối rối, Hồng Nhan Võ Hoàng dừng lại, rồi nàng nhìn thấy Khô Lâu Đà chủ rút ra một thanh kiếm xanh lam, kiếm vừa xuất hiện, phong lôi dậy sóng. Đúng là phong lôi kiếm. Khô Lâu Đà chủ cầm phong lôi kiếm cùng Ma Tạp Lạp lao về phía Tần Trần. Cổ Thương Võ Hoàng thấy vậy hét lên, "Kim Thân Vũ Hoàng đại nhân, đó là phong lôi kiếm của Phong Lôi đế tử." Hắn giận đến mức mắt đỏ ngầu, toàn thân bùng nổ sát khí. Kim Thân Vũ Hoàng đang đánh nhau với thủ lĩnh Hắc Y Nhân, nghe vậy giật mình, quay đầu lại, quả nhiên thấy Khô Lâu Đà chủ cầm phong lôi kiếm, trước tiên cung kính hành lễ với Hồng Nhan Võ Hoàng, rồi lao về Tần Trần. Đế tử chết, đúng là có liên quan đến Hồng Nhan Võ Hoàng, đến Phiêu Miểu Cung. Kim Thân Vũ Hoàng trong lòng chấn động mạnh. Cổ Thương Võ Hoàng tuy đã nói Phong Lôi đế tử chết có liên quan đến Phiêu Miểu Cung, nhưng Phiêu Miểu Cung địa vị cao quá, ông không dám tin, không dám thừa nhận. Nhưng bây giờ, chứng kiến thần binh của Phong Lôi đế tử lại xuất hiện trong tay dị ma tộc, hơn nữa gã dị ma tộc này còn cung kính hành lễ với Hồng Nhan Võ Hoàng. Hắn hiểu ngay, mọi thứ Cổ Thương Võ Hoàng nói đều đúng, Phong Lôi đế tử thật sự bị Phiêu Miểu Cung giết. Hơn nữa hắn còn nghe Khô Lâu Đà chủ nói rằng Phong Lôi đế tử chỉ là mục tiêu nhỏ thôi, mục tiêu thật sự của Phiêu Miểu Cung chính là Hiên Viên đại đế.